Xin chào anh chị em đã quay lại kênh Nhất Thế Giới, kênh duy nhất có thể biến chuyện ngập lụt thành một buổi hài độc thoại dở khóc dở cười. Vâng, đừng dụi mắt. Đây là Hà Nội, Sài Gòn, Đà Nẵng, chứ không phải Venice, Ý. Venice có rượu vang, có opera lãng mạn. Còn ở ta, cá rô phi bơi lượn qua ngã tư, còn dân thì bơi đủ kiểu về nhà. Ở Việt Nam, chỉ cần một cơn mưa vài tiếng thôi là đô thị loại đặc biệt lập tức thăng cấp thành thủy cung quốc dân. Câu hỏi muôn thuở là càng xây càng ngập, càng hiện đại thì càng ngập như hạch. Vậy nguyên nhân nằm ở trời, ở đất hay ở cái đầu? Hôm nay, tụi mình sẽ bóc phốt drama ngập lụt năm 2025 từ Hà Nội úng nước cục bộ đến miền Trung lũ quét kinh hoàng. Và tất nhiên, không thể thiếu màn cà khịa mấy cái dự án chống ngập ngốn tiền thuế dân, nhưng đê thì vỡ nhanh hơn tình yêu đầu, còn công nghệ chống lũ thì mãi ở chế độ sắp có như lời hứa rác. Nhưng khoan, drama đâu chỉ để than. Video này tôi sẽ lật kèo vạch ra giải pháp công nghệ mới từ thế giới để dân bớt khổ, bóc trần Việt Nam đang chống lũ ra sao, và kể cả hợp tác quốc tế thực sự giúp ích được gì. 15 phút, từ drama đến hy vọng. Tinh thần lớn hơn nước lũ, anh em có sẵn sàng chưa? Thả tim nếu xe của mọi người từng chết máy giữa biển nước, xe ngay để cả nước cùng quẩy drama ngập lụt. Và nhớ subscribe Nhất Thế Giới, kênh duy nhất nơi tinh thần luôn to hơn vật chất và tiếng cười còn mạnh hơn triều cường. Tình hình ngập lụt, drama mưa mùa toan nặng. Hà Nội, úng như bể bơi công cộng. Tháng 8 năm 2024, bão Yaji tạt vào. Lượng mưa đo được 310mm chỉ trong 10 tiếng, nghe thôi là biết mưa nhiều đến mức cống rãnh phải gọi bằng ông nội. Hệ thống thoát nước của Hà Nội vốn chỉ thiết kế chịu được 150mm trong 2 giờ, nay ăn cú gấp đôi. Thế là Nguyễn Trãi, Trường Chinh, Thái Hà, Khâm Thiên biến thành sông. Mực nước ngập trung bình 0,5m, có chỗ lên đến ngang yên xe máy. Kết quả, xe chết máy la liệt, người dân lội bị bõm như cá cảnh. Facebook tràn ngập status, Hà Nội mùa này đẹp lắm, chỉ có điều cá bơi nhanh hơn người. Thành phố Hồ Chí Minh ngập mùa mưa trái mùa. Tưởng chỉ miền Bắc mới khổ, nhưng từ tháng 5 năm 2025, Sài Gòn cũng ngập sặc sụa. Những cơn mưa cục bộ bất ngờ khiến Nguyễn Hữu Cảnh, Lê Văn Sĩ, xa lộ Hà Nội chìm trong biển nước 0,5 đến 1 mét. Nhiều hộ dân phải lôi cả thuyền thúng, xuồng nhựa ra đi chợ. Người ta thì kêu, Sài Gòn, thành phố năng động nhất nước, nhưng có hôm lại năng động, chèo xuồng đi làm. Còn cái dự án chống ngập 10.000 tỷ khởi công từ 2016, hứa hẹn sẽ cứu Sài Gòn, đến nay vẫn dở dang. Báo cáo mới nhất tháng 7 năm 2025 cho thấy dự án chỉ đạt 90% tiến độ vì vướng mắc pháp lý, tranh cãi hợp đồng. Đúng kiểu, nước thì vào nhà dân nhanh, còn dự án thì ì ạch như rùa bò. Miền Trung, lũ quét kinh hoàng. Nếu Hà Nội và Sài Gòn gọi là ngập phố, thì miền Trung lại chơi luôn ngập làng, ngập huyện. Tháng 9 năm 2025, bão số 3 đổ bộ, Quảng Bình, Hà Tĩnh toan nặng. Mưa lớn kéo dài khiến sông ngàn sâu, sông Danh dâng cao, nhiều nơi lên báo động cấp 3. Đường làng ngập từ 0,5 đến cả 1 mét. Hàng trăm hộ dân phải sơ tán khẩn cấp. UNICEF thậm chí lên tiếng cảnh báo hơn 1,5 triệu trẻ em khu vực miền Trung đang đối mặt với nguy cơ thiếu nước sạch, dịch bệnh sau lũ. Nói cách khác, người lớn thì vác đồ chạy lũ, còn trẻ em thì đối diện một mùa học, bơi miễn phí do thiên nhiên tài trợ. Drama mưa mùa 2025 cho ta thấy một sự thật đau lòng, chỉ cần vài giờ mưa, cả hệ thống đô thị có thể sập toàn tập. Xe máy chết, nhà cửa chìm, người dân vật lộn. Nhưng những dự án chống ngập nghìn tỷ thì vẫn dậm chân tại chỗ, y như tảng bê tông nằm ngủ dưới đáy hồ. Nguyên nhân ngập lụt, mưa mùa mới, drama cũ, chính quyền sắp có. Anh em đừng tưởng chuyện ngập lụt chỉ do trời mưa to. Không đâu, nguyên nhân thì nhiều, nhưng tóm gọn thế này. 1. Hệ thống thoát nước. Cống rãnh Hà Nội và Sài Gòn được thiết kế từ thời ông bà ta đi xe đạp, giờ xe VinFast lội nước còn chưa xong.
ống thoát bé như ống hút trà sữa mà bắt gánh mưa cực đoan thời biến đổi khí hậu. Thế là nước chỉ có một con đường duy nhất, đi vào nhà dân. Hà Nội, hệ thống thoát nước chỉ chịu được khoảng 310mm trong 2 ngày, trong khi bão Yagi đổ thẳng 310mm trong 10 giờ. Toàn ngay lập tức. Thành phố Hồ Chí Minh, dự án chống ngập 10.000 tỷ khởi công từ năm 2016 tới tháng 7 năm 2025 vẫn mới 90% hoàn thành việc kiện tụng và vướng pháp lý. Người dân thì nói, tiền thuế thì ngập trong dự án, còn đường phố thì ngập trong nước. Rác thải cũng góp phần, từ túi ni lông, vỏ chai, tới ghế nhựa, tất cả đều thành nút bấm dừng khẩn cấp cho hệ thống thoát nước. Năm 2024, Bộ Tài nguyên Môi trường từng công bố Việt Nam nằm trong top 5 quốc gia xả thải nhựa ra biển nhiều nhất thế giới. Vậy bảo sao Nguyễn Hữu Cảnh, Lê Văn Việt cứ mưa là ngập nửa mét đến 1 mét? Hai, đô thị hóa thần tốc, ao hồ biến thành chung cư. Ở nước ngoài, người ta biến bãi rác thành công viên, còn ta thì biến ao hồ thành cao ốc, rồi xây vài cái hồ điều hòa bé tí để gọi là cải thiện cảnh quan. Thành phố Hồ Chí Minh hiện đã bê tông hóa khoảng 80% diện tích đô thị, khiến mưa rơi xuống chỉ có thể chảy thẳng vào nhà dân thay vì thấm xuống đất. Hà Nội, sông đáy, sông Cà Lồ bị lấn chiếm, nhiều hồ tự nhiên bị san lấp làm dự án. Hậu quả, khi bão số 3 đổ bộ, nước lũ dâng báo động 3, dân sơ tán hàng loạt. Ba, triều cường biến đổi khí hậu, combo ngập kép. Sài Gòn có công thức riêng, cứ mưa triều bằng ngập kép. Triều cường tháng 10 năm 2024 từng dâng tới 1,7 m ở trạm Phú An, cao nhất trong 70 năm. Đến năm 2025, kịch bản này lặp lại, dân thì chèo xuồng, còn chính quyền thì họp bàn chuẩn bị kế hoạch. Hà Nội, bão Yagi 310mm trên 10 giờ, vừa gấp đôi năng lực thiết kế thoát nước. Miền Trung, bão số 3, tháng 7 năm 2025, lượng mưa lên tới 150 đến 283 mm chỉ trong một đêm, biến Quảng Bình, Hà Tĩnh thành biển nước. UNICEF còn cảnh báo, biến đổi khí hậu làm mưa cực đoan ở Việt Nam tăng tới 30% trong vòng 30 năm qua. Nhưng nghe đâu nhiều nơi vẫn nói, sắp có kế hoạch ứng phó. Bốn, quản lý đô thị, Venice phiên bản lỗi. Có lúc tôi nghĩ các ông quản lý coi ngập là đặc sản du lịch, nên thay vì chống ngập thì lại PR. Hãy đến Sài Gòn, trải nghiệm Venice Đông Nam Á, free to free cá sấu và tặng kèm dịch vụ câu cá ngay trước cửa nhà. Drama ngập lụt lặp đi lặp lại không chỉ vì mưa, mà vì chính quyền cứ mãi sắp có giải pháp. Trong khi đó, dân thì đã có ngay đôi dép tổ ong để bơi trong thành phố. Thế giới chống ngập ra sao và giải pháp cho Việt Nam? Trong khi ta còn loay hoay nạo cống, đắp bờ bao, thì thế giới chơi lớn thế này đây. Tokyo, Nhật Bản, có hẳn một cung điện chống lũ gọi là G-Kans, đường hầm sâu 50 m, rộng bằng sân bóng. Nước mưa dồn vào, bơm công suất khủng thổi ra sông như Robier Tiger. Nhờ vậy, Tokyo mưa bão vẫn đi tàu điện, không phải lội như cá. Tháng 7 năm 2025, Việt Nam ký cam kết hợp tác giảm rủi ro thiên tai với Nhật, học luôn công nghệ AI Modeling và Autonomous Sensing của Fugro để dự báo lũ theo thời gian thực. Nhật cũng hỗ trợ ta làm hệ thống đê và hầm chống ngập kiểu Tokyo. Singapore, đảo quốc nhỏ mà não quốc to. Họ biến công viên, hồ nước thành bể chứa khổng lồ,
Có cả Underground Rainwater Storage, hồ ngầm dưới phố, mưa xuống nước chui tọt xuống tầng hầm. Trên mặt đất dân vẫn ngồi ăn dim sum, sống chill như không, dân vẫn đi dạo bình thường. Hà Lan, sống thấp hơn mực nước biển, nhưng đâu có chết đuối. Họ xây đê, cống điều tiết, nhà nổi, cả nước trở thành cường quốc đá nước ra khỏi nhà. Wow. Việt Nam cũng đang học bài bản này qua dự án đối tác chiến lược về thích ứng biến đổi khí hậu. Hà Lan còn chia sẻ mô hình Sponge Cities, thành phố bọt biển, hút nước cực mạnh, giảm ngập tới 80% như ở Thượng Hải. New York, Mỹ, sau siêu bão Sandy năm 2012, đổ luôn 20 tỷ USD xây tường chắn biển, đê bao quanh Manhattan. Ở ta thì sao? Sau mưa, thay vì cung điện chống lũ, lại lo xây cung điện hành chính. Đúng chuẩn tầm nhìn cấp phường, tham vọng cấp vũ trụ. Hả? UNICEF và IOM, họ không chỉ nói suông. Từ năm 2024 đến 2025, hỗ trợ Joint Response Plan for EAG, cung cấp nước sạch, bảo vệ 1,5 triệu trẻ em miền Trung, xây cả nhà chống lũ ở Cao Bằng, giúp dân bớt khổ. Đúng là quốc tế vào tay là có khác. Còn Việt Nam mình thì sao? Có cố gắng chứ không phải không. Nhưng nói thật, nhiều cái cứ như chữa cháy trong khi nhà đã ngập tới nóc. Hà Nội, xây thêm hồ điều hòa, Nhân Chính, Yên Sở, nâng cấp cống ở trung tâm. Nhưng mưa cực đoan thì hồ bé như ao làng, ngập vẫn toang. Thành phố Hồ Chí Minh có siêu dự án chống ngập 10.000 tỷ với cống ngăn triều, đê bao sông Sài Gòn. Nhưng 9 năm rồi, năm 2016 đến 2025, vẫn là 90% đã xong, lúc thì đội vốn, lúc thì kiện tụng, nhiều đoạn đứng im như tượng đài. Có lắp máy bơm khủng, nhưng hiệu quả, hên xui. Miền Trung, Huế, Đà Nẵng, Hội An, có hệ thống cảnh báo, sơ tán dân khi bão đến. Nhưng lũ quét, sạt lở cực đoan thì kè đê cũng như tường giấy. Miền Tây, có hệ thống đê bao lúa, cống kiểm soát lũ dọc sông Mekong. Tuy nhiên, việc xây đê quá mức cũng khiến lũ không về đồng ruộng, gây mất phù sa, làm nông nghiệp khổ thêm. Giải pháp, chơi lớn hay vẫn lội nước? Ngắn hạn, nạo vét cống rãnh để thoát nước, không phải cho cá đẻ. Làm bản đồ ngập online, cảnh báo real time để dân né đường. Ứng dụng AI dự báo mưa, Google và Fugro đã có mô hình Digital Twin dự đoán ngập trước 7 ngày, sao không xài? Dài hạn, học Hà Lan, nhà nổi, đê chắn, cống ngăn triều. Học Nhật Bản, hầm chống lũ dưới lòng đất. Học Singapore, công viên, rooftop garden, hồ điều hòa để hút nước. Xây Smart City thực sự, cảm biến đo mực nước, bơm tự động, quản lý bằng AI. Muốn bớt ngập thì đừng bớt hồ. Muốn thành phố thông minh, trước tiên phải thông minh trong cách chống ngập. Thế giới đã chia tay, vốn có, công nghệ có. Vấn đề là ta có dám làm tới nơi tới chốn, hay lại để vốn thì chảy, còn nước thì cũng chảy luôn vào nhà dân. Anh em thấy không, chống ngập đâu chỉ là chuyện trời mưa, ngập lụt cũng đâu phải định mệnh, mà là sản phẩm của cái đầu. Nó là câu chuyện của quản lý, của tầm nhìn, hay nói trắng ra là có chịu làm tử tế hay không. Thế giới xây cung điện chống lũ, mình thì xây cung điện hành chính. Thế giới biến công viên thành hồ chứa, mình thì biến hồ thành chung cư. Và kết quả, người dân Việt Nam trở thành người lội nước chuyên nghiệp, xe máy trở thành tàu ngầm mini, còn chính quyền thì vẫn họp bàn kế hoạch sắp có. Nếu chúng ta cứ san lấp, cứ vá víu, cứ coi ngập là chuyện thường ngày, thì tương lai Việt Nam sẽ có thêm một danh hiệu mới, Atlantis Đông Nam Á. Nhưng hy vọng vẫn còn, công nghệ đã có, quốc tế chìa tay, tiền cũng không thiếu và tôm trong thiên nhiên. Chỉ cần bớt tượng đài, bớt dự án lãng phí, tập trung vào cái dân cần, thì một ngày nào đó, Hà Nội, Sài Gòn, miền Trung sẽ không còn nổi tiếng vì ngập, mà vì thực sự đáng sống, hoàn toàn có thể trở thành những thành phố khô ráo, đáng sống và thông minh bậc nhất khu vực. Còn nếu không, mai mốt du lịch Việt Nam sẽ có thêm slogan mới. Việt Nam, Venice của châu Á, vé máy bay free, thuyền chèo tự túc. Câu hỏi cuối cùng dành cho các bạn. Chúng ta muốn sống trong thành phố để đi bộ hay thành phố để đi bơi?
Bye!